giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm món đậu non sốt nấm. Nguyên liệu chính của món này gồm có nấm đùi gà, nấm hương khô, nấm hương tươi, một ít mộ nhĩ, đậu non, một ít bột năng. Như vậy là đủ nguyên liệu để chúng ta bắt đầu ạ. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món đậu non sốt nấm. Yêu cầu thành phẩm của món này là nước sốt thơm mùi nấm tươi và không quá đậm. Các bạn nhớ đăng ký theo dõi kênh để chúng ta lại có thể cùng nhau chia sẻ thật nhiều món chay ngon và hấp dẫn dễ làm hơn các bạn nhé.